Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Gió Mùa Ký Sự. Lời đầu tiên thì xin được chúc cho các bạn có thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Thì cũng đã hơn một tuần lễ rồi mình không có chia sẻ video được cho các bạn xem. Hôm nay mình sẽ được phép cập nhật chia sẻ cho các bạn về tiến độ dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ, ở điểm đầu của cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ, cũng như là các phương pháp xử lý nền đất yếu tại miền Tây, gồm có như là cắm mất hắm, rồi cọc xi măng đất, cọc cát. Ở vị trí mà các bạn đang xem đó chính là mố cầu của chân cầu Mỹ Thuận 2 bên bờ của tỉnh Vĩnh Long nha các bạn. Và nơi đây chính là nơi tiếp nối với điểm đầu của cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ. Các bạn thấy ở phía xa xa đó thì chính là người ta đang sử dụng xử lý nền đất yếu. Thì mình nhìn xa xa đó thì mình thấy là đó chính là cái phương pháp, nếu không lầm đó chính là phương pháp xử lý nền đất yếu bằng cọc xi măng đất nha các bạn. Đó thì ở vị trí này thì mình xin được phép chia sẻ về đôi chút về cọc xi măng đất. Cách xử lý này thì đó là một cái biện pháp xử lý đất yếu, là loại cọc gia cố nền đất tại nơi xây dựng. Thì trong đó xi măng được phun xuống dưới nền đất bởi thiết kế bị khoan phun, mũi khoan được khoan xuống lòng đất, làm đất tơi bời ra cho đến khi đạt được cái độ sâu của lớp đất mà mình cần gia cố thì quay ngược lại và dịch chuyển lên. Và độ sâu bao nhiêu thì tùy vào sự tính toán của kỹ sư chuyên môn đã tính cho nền đất ở khu vực đó. Do cái vị trí đó ngày xưa có thể là cái vùng đất yếu đặc biệt nên có biên độ lún cao, nên người ta mới dùng cái phương pháp này mà không dùng phương pháp cắm bắt hắm ở vị trí này nha các bạn. Và tại sao mà vị trí đó họ lại dùng phương pháp này thì để rút ngắn thời gian nên họ dùng phương pháp này nha các bạn. Đó chính là phương pháp cọc xi măng đất này. Và vị trí này nó lại gần với mố cầu Mỹ Thuận 2 nên các phương tiện khi di chuyển từ trên cầu đổ xuống đây sẽ chịu tải rất là nhiều. Nên cách xử lý bằng cách này chính là cách tối ưu nhất và nhanh chóng nha các bạn. Thì đây chính là một phương pháp xử lý cọc xi măng đất nè, cọc đôi nè. Đó, đây chính là cách xử lý bằng phương pháp cọc đôi. Thì một số nơi thì có sự nền đất yếu cũng như đi ngang qua bờ biển, ven biển, gần dưới sông ngồi nên người ta xử lý bằng nền đất yếu bằng cọc đôi như thế này. Đó, sau đó người ta sẽ xử lý là thực hiện làm nền đường bên trên đó. Thì tùy theo vị trí mà người ta sẽ có những cách mà cọc xi măng đất khác nhau nha các bạn. Rồi bây giờ thì cùng theo chân của Gió Mùa Ký Sự để xem cái tiến độ của tháng 3 nay ra sao nha các bạn. Đó, nơi đây chính là điểm đầu của tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ nè. Thì mình xin được phép chia sẻ tóm tắt sơ lược về cái dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này cho các bạn nghe nhé. Thì cái tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này theo thiết kế ở giai đoạn 1 thì có tổng chiều dài là gần 23 km, do ban quản lý Mỹ Thuận thuộc Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư nha các bạn. Thì dự án được khởi công từ đầu năm 2021 với tổng mức đầu tư hơn 4.800 tỷ đồng. Điểm đầu ở dự án là kết nối với cầu Mỹ Thuận 2, điểm cuối là tại cầu Chà Và hay còn gọi là nút giao Chà Và, cách cầu Cần Thơ khoảng 5 km. Dự án đi qua hai tỉnh Vĩnh Long và Đồng Tháp. Thì ở vị trí mà mình đang chia sẻ các bạn chính là khu vực của tỉnh Vĩnh Long. Ở giai đoạn 1 này thì cao tốc có chiều rộng nền đường là 17 m và di chuyển với vận tốc là 80 km/h. Theo dự kiến này sẽ hoàn thành vào cuối năm 2022 và đưa vào sử dụng chính thức vào năm 2023. Thì đối với tiến độ của tháng 3 năm 2022 này thì toàn dự án đến nay đã thi công đắp các nền đường và gia tải nha các bạn, bằng phương pháp cắm bắt hắm cũng như là cọc xi măng cát. Lúc nãy các bạn thấy ở khu vực gần cái mố cầu Cần Thơ ở khu vực gần cái mố cầu Mỹ Thuận 2 đó thì sử dụng phương pháp cọc xi măng cát nha các bạn. Vị trí này người ta xử lý nền đất yếu bằng cắm bắt hắm. Một số nơi thì đang cắm bắt hắm và đang thi công 15/15 cầu trên tuyến chính, thì 3/3 cầu vượt ngang, còn lại một cầu ở mở rộng trên quốc lộ 80 chưa triển khai nha các bạn, do vướng giải phóng mặt bằng. Hiện tại thì công tác giải phóng mặt bằng của dự án thì đã đạt được 97%, còn 3% chưa xong nha các bạn.
thì còn vướng khoảng 68 hộ chưa bàn giao. Tỉnh Đồng Tháp đạt 98%, còn vướng 3 hộ. Dự án còn vướng 29 vị trí của đường điện trung hạ thế trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Đồng Tháp. Hiện thì nay thì toàn dự án đến nay đã đạt được 34% khối lượng nha các bạn. Như các bạn thấy cái đoạn cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ ở khu vực tỉnh Vĩnh Long này, đoạn này người ta đang sử dụng phương pháp xử lý nền đất yếu bằng cắm bắt thấm nha các bạn. Đó, thì đây mình xin được phép chia sẻ đôi chút về các biện pháp cắm bắt thấm như thế này. Đó, khi được cắm xuống các lớp đất yếu sẽ tạo ra những đường dẫn nước, còn gọi là đường thấm thẳng đứng, kết hợp với bắt thấm ngang, tầng điểm cát thoát nước phía trên tạo thành một hệ thống thoát nước, giúp cho nước từ trong các lớp đất yếu thoát ra bên ngoài phạm vi nền đường được nhanh hơn trong quá trình đắp nền đường và thực hiện gia tải ở bên trên. Đó, các bạn thấy không, nước nó sẽ từ bên dưới nó di chuyển lên ngược trở lên và theo đường bắt thấm ngang chạy ra ngoài. Thì để đạt được kết quả tốt nhất theo thiết kế và thời gian nhanh hơn thì cần phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu kỹ thuật trong lúc thi công nha các bạn. Cái công đoạn này là những cái công đoạn xử lý nền yếu, là những công đoạn quan trọng nhất để sau này khi mà đưa vào sử dụng thì các phương tiện chạy bên trên đó, nó sẽ không có bị mà trượt cái nền đường nha các bạn. Cho nên cái công đoạn mà cắm bắt thấm cũng như là thi công cọc xi măng cát, cọc cát, đó chính là những phương pháp xử lý nền đất yếu mà hay được sử dụng nhiều nhất ở đường cao tốc ở Việt Nam nha các bạn. Như ở đoạn này các bạn thấy bên trên bên tay trái mình đó, thì đó chính là đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ, thì họ đang trong giai đoạn gia tải á, cái đoạn mới gì chạy qua đó, thì bên trên người ta gia tải bằng cát nha các bạn. Thì các bạn thấy đó, thì giống như tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận á, thì phần lớn thì tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ thì chạy trên nền đất vốn là đất đồng ruộng, ao hồ và vùng đất trũng. Đây là những cái vùng đất có nền đất có sức chịu tải thấp đó, do đó thì có nhiều bùn và chất hữu cơ, nên khi mà chịu tải dễ bị trượt. Các lớp đất yếu do chứa nhiều nước nên dưới tác động tác dụng của tải trọng nền đường thấp thì một lượng nước thoát ra khiến nền đất lún xuống, gọi là lún cấu kết, kéo theo nền đường và công trình trên đó bị trượt khỏi cái nền đường nha các bạn. Khi mà các phương tiện các xe tải, các xe ben, các xe container nó chạy bên trên đó, nó gây ra hiện tượng đó nếu mà mình không có xử lý bằng những phương pháp xử lý nền đất yếu như thế này. Bởi vậy thì các cách xử lý những cái nhược điểm trên nền đường bằng phương pháp gọi là xử lý nền đất yếu như cắm bắt thấm nè, giếng cát, cọc cát và cọc xi măng đất đều là những giải pháp thoát nước và xử lý nền đất yếu nha các bạn. Như ở đoạn này các bạn thấy thì phần trắng trắng, những cái miếng vải trắng trắng nó ló ra ở những cái đường nước đó, đó chính là những cái bắt thấm ngang, nó được kết nối với những cái bắt thấm đứng ở bên dưới. Mà cái đoạn video ở đoạn lúc nãy mình đã làm một cái đoạn video mô phỏng cho các bạn thấy cái quá trình người ta cắm bắt thấm đứng và cũng như là nước nó được đẩy trào ngược trở lên bên trên, và sau đó nó dẫn theo những cái đường bắt thấm ngang mà các bạn thấy trắng trắng đó, nó sẽ chảy nước, phần nước nó sẽ chảy ra ngoài theo cái đường rãnh nước ở bên dưới đó. Đó, ngay chỗ vị trí mà cái phần trắng trắng đó chính là đường rãnh nước, nước sẽ trào lên bên trên nha các bạn. Thì ở bên trên người ta để cho cái quá trình mà nước nó được ép lên bên trên được nhanh hơn, thì do đó người ta sẽ sử dụng bằng cách gia tải để cho bằng cách gia tải thì ở trên người ta có thể sử dụng mà đất nè, cát nè và đá. Như các bạn thấy ở tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận ở những video trước mình đã chia sẻ về tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, các bạn thấy rồi đó, thì có những số đoạn thì người ta có cát thì người ta xử lý gia tải bằng cát nè, có những đoạn người ta có đá thì người ta gia tải bằng đá nè đó, và cũng có thể gia tải bằng đất luôn nha các bạn. Nhưng mà tuyến Trung Lương Mỹ Thuận vừa rồi các bạn thấy đó, thì người ta gia tải bằng cát và bằng đá. Vì sao?
Vì nó vừa tối ưu quá là ở chỗ khi ở vùng đó khu vực đó cần có nhiều đá, cho nên người ta sẽ sử dụng đá để gia tải. Sau đó thì sau khi gia tải xong, người ta sẽ bóc phần đá đi để mà làm cái nền đường đó, ví dụ như vậy. Còn những đoạn người ta gia tải bằng cát là vì cái đoạn đó thì sau này người ta biết là trong thiết kế sẽ cần với cát nhiều, cho nên người ta sẽ dùng cát để gia tải. Và sau khi mà xong cái thời gian gia tải đó, người ta sẽ bóc cái phần cát ra đi, bóc phần cát để sang một bên đó, tập kết cát một bên nào đó. Trong quá trình mà đã gia tải xong á, người ta sẽ sử dụng cái cát đó để sử dụng lý và cũng như là thi công tiếp những cái đoạn mà cần có cát nhiều nha các bạn. Đó, như các bạn thấy ở bên trên đó, ở bên trên thì các bạn thấy có một đường dây điện đó, đúng không? Đó là những cái đường dây điện trung thế hạ thế đó, thì nó di chuyển ngang qua đường cao tốc, cho nên là người ta phải xử lý cái đường dây điện trung thế hạ thế này trong thời gian sắp tới nha các bạn. Không được để cho đường dây điện trung thế hạ thế đi ngang qua đường cao tốc nha các bạn. Thì cái đó là sau này thì người ta sẽ giải quyết bằng cách hướng làm cho cái hướng di chuyển của đường trung thế này sang một hướng khác đó. Như thế nào đó thì mời các bạn xem những tiến độ phía sau, những cái tập video phía sau nữa, khi mà người ta giải quyết cái vấn đề này triệt để xong nha các bạn. Như các bạn thấy thì hiện tại tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này ở giai đoạn hiện tại người ta đã giải phóng mặt bằng được 97%, thì còn 3% ở trên cái tuyến này thì vẫn chưa được giải phóng mặt bằng nha các bạn. Cho nên những cái đoạn đó thì có thể nói là cũng bị ảnh hưởng một phần nào đó cho cái đoạn cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này đó. Thì những cái đoạn đó thì nó chậm trễ, cho nên là sau khi mà giải phóng mặt bằng được á, thì cái quá trình mà để thi công để mà xử lý là đường này nè, nó cũng bị chậm theo luôn nha các bạn. Đó, nếu mà những cái đoạn giải phóng mặt bằng chậm đó thì mà nó có độ lún cao á, thì sẽ là mất thời gian đó, thành ra là mất thời gian cho cái quá trình cũng như là thông tuyến sau này đó, ảnh hưởng rất là lớn nha các bạn. Như cái đoạn này các bạn thấy á, thì họ cũng đã xong cái công đoạn cắm bắt khắm nè đó. Những cái phần ống trắng á, những cái ống quải trắng đó là những cái bắt khắm ngang. Ở bên trên thì có những cái xe cuve thì họ đang cho cát, đắp cát lên để mà gia tải nha các bạn. Các bạn thấy không, những chiếc cuve đó bên trên đó nó đang đắp cát lên bên trên để thi công gia tải. Mình thấy cái đoạn của khu vực của tỉnh Vĩnh Long nè, người ta chủ yếu là gia tải bằng cát không nha các bạn. Mình nghĩ là chắc cái đoạn này thì trong thiết kế thì người ta cần cát nhiều, cho nên người ta xử lý gia tải bằng cát. Phía tây thì có một cái đoạn cầu nè, đoạn cầu trên tuyến chính nè, thì họ đang thi công mố cầu cũng như là thi công về chân cầu. Cho nên cái đoạn này thì người ta đã cẩn thận vì đã bóc xuống bên dưới để làm chân cầu, cho nên là để đảm bảo và cẩn thận cho người dân khu vực đi ngang, người ta đã phong tỏa lại nè đó, để cho người ta quan sát được, thấy để không có lỡ chân mà trượt chân xuống dưới những cái nơi mà hố sâu như thế này. Đó là dù thi công bất cứ cái công trình nào cũng phải đặt cái vấn đề mà an toàn là trên hết nha các bạn. Rồi bây giờ mình đang quay ngược trở lại để mà cho các bạn xem một lần nữa. Bên tay phải mình đó chính là đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ nha các bạn. Do lúc nãy thì mình đang hướng di chuyển về Cần Thơ nha các bạn, nhưng mà do ngược ánh nắng mặt trời nên nó hơi tối, và bây giờ mình đang di chuyển về hướng Mỹ Thuận nè. Đó, để cho các bạn xem lại một lần nữa về cái quá trình thi công cũng như là cái tiến độ thi công của cái đoạn mà tỉnh Vĩnh Long trên cái dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này, và hướng về Mỹ Thuận, hướng về cầu Mỹ Thuận 2 nha các bạn. Như các bạn thấy đó thì khoảng 1 năm nữa cho đến 2 năm nữa thì sẽ dự kiến là sẽ hoàn thành cũng như đưa vào sử dụng cái tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này, cũng như là cầu Mỹ Thuận 2 hoàn thành thì
khi mà cầu Mỹ Thuận 2 và cái tuyến mà cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ này hoàn thành thì mới có thể gọi là thông hương được với cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, thì lúc đó thì sẽ không còn cái vấn đề mà kẹt xe ở cái đoạn ngã ba An Thái Trung nữa và cái đoạn cầu Mỹ Thuận hiện hữu nữa nha các bạn. Đó thì hiện tại thì cái đoạn mà ngã ba An Thái Trung cũng như là cái đoạn cầu Mỹ Thuận hiện hữu thì cái đoạn đó chính là những cái đoạn mà gọi là điểm đen trong những ngày lễ, những ngày Tết, những ngày Chủ nhật nha các bạn. Thì lượng xe nó cũng như là nó đổ ra ở khu vực này thì rất là nhiều. Do đó thì hiện tại cái đoạn đó giống y chang như là một cái tuyến huyết mạch, hiện tại là một tuyến huyết mạch. Chỉ có là khi mà cái cầu Mỹ Thuận 2 cũng như là tuyến Mỹ Thuận Cần Thơ này hoàn thành thì mới các phương tiện mới đổ hẳn nó về nút giao Chà Và để mà về tận tới Cần Thơ nha các bạn. Lúc đó mới là giải quyết được cái vấn đề mà kẹt xe và cũng như ùn tắc giao thông trên cái đoạn tỉnh Vĩnh Long cũng như là trên đoạn của tỉnh Tiền Giang. Thì các bạn thấy ở bên trên đó, bên tay phải mình đó là người ta đang thi công cái công đoạn cắm mất hắm. Đó chính là một phương pháp xử lý đất yếu mà thường được sử dụng nhất ở các tỉnh ở khu vực miền Tây. Thì tùy theo cái vị trí nha các bạn, và tùy theo cái đoạn khu vực mà người ta sẽ có cái thời gian gọi là gia tải nó khác nhau nha các bạn. Đó, thời gian nó sẽ gia tải khác nhau chứ không có đoạn nào giống nhau đâu nha các bạn, do cái biên độ lún khác nhau nữa. Như các bạn thấy bên trên những cái ống xa các bạn thấy có những cái ống mũ PVC đó, những cái ống mũ đứng đó. Thì những cái ống mũ đứng đó thì được cắm ở bên trên phần gia tải bên trên cát đó. Thì những cái ống đó thì người ta những kỹ sư người ta sẽ theo dõi hàng tuần đó, hàng tháng để mà xem cái ở bên dưới cái biên độ lún nó có cao hay không, nó có bất thường hay không. Nếu biên độ lún nó cao, nó bất thường á, thì người ta sẽ cho cái thời gian mà gia tải nó lâu hơn đó, và người ta sẽ xử lý bằng những phương pháp tối ưu nhất để giúp cho cái nền đường ở vị trí đó nó được đảm bảo sau này khi mà người ta thi công cái nền đường cũng như là khi mà đưa vào sử dụng chính thức nha các bạn. Cho nên cái thời gian này chính là cái thời gian chờ này các bạn. Thời gian những cái đoạn mà đang gia tải như thế này thì theo mình được biết thì khoảng thời gian gia tải như thế này thì có thể là khoảng từ 11 tháng cho đến 12 tháng, có khi lên đến 14 tháng luôn nha các bạn. Thì tùy theo cái vị trí cũng như là tùy theo các anh kỹ sư người ta sẽ theo dõi độ lún ở bên dưới như thế nào đó. Thì những cái đoạn này thì gọi là người ta gọi giống như là đang tạm thời, chết tạm thời đó, cho nên những cái đoạn này khi mà thi công đến công đoạn này người ta sẽ chờ, và các anh em công nhân cũng như kỹ sư người ta thi công những cái đoạn cầu như thế này đó, tập trung lại thi công những đoạn cầu để trong thời gian mà chờ đợi gia tải này người ta sẽ thi công những cái đoạn cầu đó. Cũng như khi mà làm như vậy thì để cũng như là phối hợp nhịp nhàng để thi công cho cái tuyến này. Khi đó thì thi công những cái đoạn mà cầu xong á, thì lúc đó thì cái thời gian gia tải nó cũng có thể nói là gần sắp xong, hoặc là xong thì người ta sẽ tiến hành bóc phần cát, phần đá gia tải này đi để làm cái nền đường cấp phối đá dăm lên trên đó. Như vậy thì nó sẽ đảm bảo cho cái thời gian của cái dự án này nó được đúng tiến độ nha các bạn. Thì hổm ra thì mình bận khá nhiều công việc, cũng như là về công việc cũng như là kiếm tiền mưu sinh để nuôi sống gia đình và bản thân mình, cho nên là nó ảnh hưởng đến cái up video, thời gian up video của mình ít đi. Thì mong các bạn hết sức thông cảm, thì hãy ủng hộ cho mình có thật nhiều động lực và tinh thần bằng một cái like trên video này, cũng như là một lượt chia sẻ, cũng như là một lượt đăng ký và bấm chuông, để mà khi mình ra video thì các bạn sẽ nhận được thông báo, cũng như có thể mà vô xem để biết cái tình hình cũng như tiến độ của các dự án hiện tại nó ra sao như thế nào các bạn.
thì những nơi mà Dấu Mùa Ký Sự có thể đặt chân đến thì Dấu Mùa Ký Sự sẽ chia sẻ cho các bạn về cái tiến độ của những dự án đó nó ra sao như thế nào. Thì mình nghe nói là cái dự án như cầu Đình Khao đó, phà Đình Khao á, cũng như là sắp sửa được triển khai, cũng như là cầu Mỹ Thuận, cầu Gạch Miễu 2 nha các bạn. Đó, thì cầu Gạch Miễu 2 cũng đang nhóm nhem cũng như là sắp sửa triển khai, nhưng mà nó bị chậm trễ nha các bạn, do bị phải dướng cái dịch bệnh của hồi năm rồi á. Thì dự kiến á, là cái cầu Gạch Miễu 2 đó là người ta dự kiến là hồi cuối năm 2021 là sẽ tiến hành để mà thi công các bạn, nhưng mà do dịch bệnh này nọ cũng như ảnh hưởng những vấn đề phát sinh đó, cho nên là dự kiến là tháng 3 này sẽ triển khai thi công. Nhưng mà để coi như thế nào và ra sao thì mình sẽ theo dõi những cái dự án đó. Nếu mà mình có thể mà đặt chân tới thì mình sẽ chia sẻ các bạn về những cái dự án cầu Gạch Miễu 2 sắp tới nha các bạn. Và hôm nay mình xin kết thúc video tại đây. Hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo, mình sẽ chia sẻ nhiều hơn về các dự án ở khu vực miền Tây đồng bằng sông Cửu Long nha các bạn. Bye.